Be humble. là khiêm tốn. Number 3, Thứ ba be kind. là tốt bụng, Number tử 4, tế. be patient. Thứ tư đó là kiên nhẫn. Number 5, Thứ năm be persistent. là phải kiên trì. Number 6, Thứ sáu be polite. phải lịch sự. Number 7, Thứ bảy be positive. phải tích cực. Number 8, Số 8 be precise. phải chuẩn xác. Number 9, Số 9 be prepared. là phải luôn sẵn sàng. Number 10, Số 10 be present. luôn hiện diện. Number 11, 11 be proactive. luôn chủ động. Number 12, 12 be prudent. là luôn khôn ngoan. Number 13, 13 be true. là phải thực thà. Trung thực. Every week, I Mỗi make a tuần. new one. Mỗi tuần tôi lại có một cái bảng mới. Every week. Tonight, Luôn luôn hiện diện số 10 chị em đến hỏi, tức là mình phải ở hiện tại mình phải biết là cái điều gì đang xảy ra, chứ không có kiểu đầu một nơi người một nơi. this is this week. Tập trung vào từ hiện diện. This is this week. Cái này là tuần này đấy ạ. Hôm nay thứ hai, các bạn thứ hai hôm qua mới chấm. Tonight, on the airplane, Tối flying nay. back to Singapore, Tối nay trên máy bay quay trở về Singapore, I will ask myself those 13 questions. tôi sẽ hỏi lại bản thân mình 3 câu hỏi. Because I want to get better. Bởi vì tôi muốn trở nên tốt hơn. Inside of each of us, Trong mỗi con người chúng ta, inside of each of us, trong mỗi con người chúng ta, there is a hunger to get better. nó có một cái sự khao khát, đói khát, cái sự muốn trở nên tốt hơn. The power of our business Cái sự quyền năng của công việc kinh doanh của chúng ta is to help people feel là để giúp cho mọi người cảm thấy, the satisfaction that comes from getting better. là để cảm thấy được cái sự thỏa mãn khi họ trở nên tốt hơn, giỏi hơn. Good. So, what you look at with this process Những cái gì mà bạn nhìn thấy từ cái quy trình này, is that being in Unicity đó là trong Unicity, ở làm cùng với Unicity, will just help you get better and better and better and better. nó sẽ giúp cho các bạn ngày càng trở nên giỏi hơn, tốt hơn, giỏi hơn, tốt hơn nữa. Money will come, Tiền sẽ đến, success will come, thành công cũng sẽ đến, fame will come, sự nổi tiếng cũng sẽ đến, power will come, quyền lực cũng sẽ đến, freedom will come, tự do cũng sẽ đến. but they are just side effects Nhưng chúng chỉ là cái phản ứng phụ mà thôi. of getting better. Phản ứng phụ của cái việc chúng ta ngày càng trở nên giỏi hơn và tốt hơn mỗi ngày. Now, if you look at my 13 questions, Bây giờ thì các bạn hãy cùng nhìn vào 13 cái câu hỏi của tôi. they are all focused on me not becoming too proud of myself. Nếu bạn nhìn vào 13 cái câu hỏi đó thì nó đều tập trung vào cái chuyện để đảm bảo rằng tôi không trở nên quá kiêu ngạo và quá kiêu hãnh với bản thân mình. You've all met people, Tất cả chúng ta đều đã gặp những người, or you've seen people hoặc chúng ta đã nhìn những người that became successful, đã trở nên thành công và thành đạt. and then they started to think that they were better than other people. Và họ bắt đầu nghĩ rằng là họ giỏi hơn, tốt hơn người khác. They had some money, and so they, you know, Tarzan? Yeah. Họ có một tí tiền thế là bắt đầu họ vỗ ngực bản thân họ như là Tác Gian nha. Tác Gian là Kinh Công nha. Cậu bé sân xanh. I've seen many people in our business. Tôi đã nhìn thấy rất nhiều người trong công việc kinh doanh của chúng ta. Now, I've been in this business 25
25 years. Tôi đã ở trong cái công việc kinh doanh này được 25 năm rồi. I signed up my Unicity application August 15th, 1991. Tôi đăng ký cái form vào code của tôi vào ngày 15 tháng 8 năm 1991. And so I've seen all these leaders. Thế nên là tôi nhìn thấy tất cả những cái người lãnh đạo thủ lĩnh đó. I saw them when they were little. Tôi nhìn thấy họ từ khi họ còn là nhỏ tuổi. I saw them grow up. Tôi nhìn chúng lớn lên. And now I see some of them who think they're like God's gift to the world. Và tôi nhìn thấy một số người thì bây giờ họ nhìn bản thân họ như là món quà của Chúa tặng cho thế giới vậy. I don't like that. Tôi không thích cái điều đó. The leader is not more important than the newcomer. Cái người thủ lĩnh không quan trọng hơn những cái người mới vào. No. Không. When someone tries to carry my bag, I say no, I carry my own bag. Khi mà một ai đó nói rằng là ông ơi để tôi bê túi cho ông, cầm túi cho ông, nhưng mà không, tôi tự cầm túi của tôi. Because I never want to forget Bởi vì tôi không muốn quên that this is where I started too. rằng đó, cái xe ba bánh đó cũng là cái nơi tôi đã bắt đầu. You never want to forget who you are. Mình sẽ không bao giờ muốn quên mình là ai. Because when you forget who you are, Bởi vì nếu như mình quên là mình là ai á, you lose what you have. thì mình sẽ mất những gì mình đã có. We see so many people. Rất nhiều người, They have great talent, they work very hard, they're very smart, and they go right up to success. họ có rất nhiều tài năng, họ làm việc rất chăm chỉ và họ đi thẳng lên với thành công. And then they begin to make different decisions. Và họ bắt đầu đưa ra những quyết định khác. They begin to treat people differently. Họ bắt đầu đối xử với người khác They khác đi. begin to expect different kinds of treatment to them. Họ đã bắt đầu mong chờ cái sự đối xử khác đối với họ. We see this with movie stars. Chúng ta đã nhìn cái điều này với những ngôi sao điện We ảnh, see đúng it không ạ? with big business people. Chúng ta đã nhìn thấy với những doanh nhân lớn. And then we see the crash. Và chúng ta cũng nhìn thấy cái sự sụp đổ. I believe that the reason people go through this rise and fall Tôi tin rằng cái lý do vì sao mà mọi người phải đi qua cái quá trình của lên rồi xuống đó is that they don't ask themselves some questions every night. bởi vì họ đã không hỏi bản thân mình một vài câu hỏi mỗi tối. Some of you here today Một số anh chị có mặt ở đây ngày hôm nay will go on to be great leaders with Unicity. sẽ tiếp tục đi tiếp trở thành những người thủ lĩnh vĩ đại trong Unicity. Some of you will be famous all over the world. Có một số các anh chị sẽ trở nên nổi tiếng toàn cầu. I don't know who. Tôi không biết là ai. I wish I was smart enough to say, it will be you and you and you and you. The rest of you, bye bye. Tôi ước gì tôi đủ thông minh để có thể chỉ ra được là người này, người kia và rồi còn lại tất cả những người còn lại xin chào nhé. But no one knows. Nhưng mà vấn đề là không ai biết. No one knows. Không ai biết. No, I know. Because you choose. Bởi vì đó chính là do mọi người chọn. And when you become great, Và khi mình trở nên vĩ đại, if you want to stay great, nếu mình muốn tiếp tục vẫn giữ được ở cái sự vĩ đại đó, always remember when you were not great. thì phải luôn luôn nhớ cái ngày mà khi mình còn chưa lớn và chưa vĩ đại. Always remember that Unicity is your vehicle. Và luôn luôn nhớ rằng Unicity là cái phương tiện của mình. Your downline is not your vehicle. Downline của mình không phải là phương tiện của mình. People are not your vehicle. Con người không phải phương tiện của mình. People join our business for their dreams. Con người, mọi người tham gia vào cái dự án này vì những ước mơ của họ. They don't join our business to carry your bag. Họ không tham gia vào dự án này để bê túi cho mình.
It is important that we remember that everybody's feelings, your dreams, your hopes, your fears, Nó quan trọng là chúng ta phải nhớ biết được cái cảm xúc của mọi người, cái hy vọng, cái ước mơ, cái sự sợ hãi are as real to you as mine are to me. nó thật với các bạn như thể nó thật với tôi vậy. Những cái điều đó của tôi cũng thật với tôi như vậy. When you see people Khi chúng ta thấy mọi người as people, như là những con người thật sự, when you see people just like you see yourself, nếu như chúng ta nhìn mọi người khác cũng như chúng ta nhìn vào chính bản thân mình, you'll be able to love them. thì chúng ta sẽ có khả năng yêu thương họ. And they will feel your love. Và họ sẽ có thể cảm nhận được tình yêu của bạn. And they will be able to trust you and Và- follow you. Và họ sẽ có thể đặt niềm tin vào bạn và đi theo bạn. When you see people as vehicles, Khi bạn nhìn mọi người là cái phương tiện của mình, not human, không phải là con người, but something you can use to get what you want, nhưng mà là một cái gì đó để có thể giúp bạn đạt được cái bạn muốn. no matter how skillful you are, no matter how smooth you are, they will feel it in you. Không quan trọng là bạn kỹ năng tốt như thế nào hay là bạn trơn tru trong cái việc bạn làm như thế nào, nhưng mọi người cũng sẽ cảm nhận cái điều đó phát ra từ bạn. Now, I'm very lucky. Tôi rất là may mắn. I'm married to a woman Tôi đã cưới một người phụ nữ who is not impressed with me. mà cái người phụ nữ này chả có cái gì ấn tượng, cô không bị ấn tượng bởi tôi. Cô thấy tôi bình thường. I think she loves me, Tôi nghĩ là cô yêu tôi, but she's not impressed with me. nhưng mà cô thì không có cái ấn tượng gì đặc biệt về tôi cả. When I get home to Khi tôi về Utah, nhà, khi tôi về nhà ở Utah ấy, she will probably say, cô ấy có lẽ sẽ nói rằng "It's your night to do the dishes." là tối nay anh rửa bát đấy nhá. I have. Actually, when I'm home, 2 nights of the week are my nights to do the dishes. Vâng, và tôi đã làm như thế thật. Khi mà tôi đi về nhà ở Utah ấy, là đúng là 2 đêm trong một tuần là tôi sẽ là cái người chịu trách nhiệm rửa bát. And you're saying, "Really, you?" Và mọi người sẽ nói là thật á, ông mà phải làm thế á. I actually like doing the dishes. Thật ra tôi chia sẻ là tôi thấy cũng thích rửa bát ấy. It reminds me Nó nhắc nhở cho tôi nhớ ra rằng, where I came from. nhớ ra là tôi bắt đầu từ đâu, It helps me understand để nó giúp tôi hiểu people who are there now. cái cảm xúc của những người đang ở đấy bây giờ. I can connect. Tôi có thể kết nối với họ. I'm not high on some mountain issuing commandments from the top of the mountain. Tôi không phải là đang ngồi trên một cái đỉnh núi nào đó xong rồi thông báo ra những cái điều dạy dỗ rồi điều luật từ trên đỉnh núi. It is so important for you at the very beginning of your Unicity profession Nó rất là quan trọng khi mà ở cái điểm khởi đầu của mọi người khi mới tham gia vào Unicity, to make the decision, đưa ra cái quyết định I'm going to treat people like people. rằng tôi sẽ đối xử với con người như con người thực thụ. I am going to do the right thing for them. Tôi sẽ làm những cái điều đúng và cần thiết cho họ. I'm going to do what I would want them to do for me. Tôi sẽ làm những cái điều mà tôi cũng muốn họ làm cho tôi. Because when I get to the end of my life, Bởi vì khi tôi đến hết cái cuộc đời này, the only thing that will matter cái điều duy nhất mà nó còn lại is the relationships đó là những cái mối quan hệ. I've made. The relationships I've made. Là những cái mối quan hệ mà tôi đã tạo ra. So, Vậy nên 2 men 2 người đàn ông were attending the funeral of a very wealthy man. 2 người đàn ông đi dự đám tang của một người rất là giàu có.
They were standing in line, waiting to pay their respects. Họ đang xếp hàng để vào viếng cái người đó. One man said, Một người nói, "How much did he leave?" này, ông để lại bao nhiêu tiền vậy? And the other man said, Và người kia nói, "All of it." tất cả. Money, Tiền, you're going to leave it all. kiểu gì thì mình cũng phải để lại hết. But what you're going to take Những cái gì mà mình sẽ mang theo is the memories of the good that you did to people. đó là những ký ức của những cái điều tốt đẹp mà mình đã làm cho mọi người. Now you're saying, "I can't believe I came to this meeting with the CEO and it's like church." Và mình đang ngồi nghĩ là tôi không thể tưởng tượng được là tôi đến cái buổi họp này với cái ông chủ tịch tập đoàn nó cứ như là đi nhà thờ vậy. That's what you're saying, right? What's up with this? Không phải đấy là những gì mà chúng ta đang nghĩ và chúng ta đang không hiểu là cái buổi này là cái buổi gì đâu. Well, I do this to every group of newcomers. Thật ra thì tôi làm cái điều này cho tất cả các cái nhóm người mới. If you get started right, Nếu mình bắt đầu đúng ấy, you'll likely stay right. thì cái khả năng là mình tiếp tục giữ đúng đường ấy nó cao hơn. If you stay focused on doing the right thing, then even when the storm comes, even when the bad times come, you're okay. Nếu như mình tập trung vào làm những cái điều đúng ấy, thì kể cả trong tình trạng là thời tiết xấu hay là kể những điều xấu nó xảy ra thì mình vẫn ok, mình vẫn ổn. This is what is important. Đấy là cái điều quan trọng. Everyone, now that Unicity has become so successful, Bây giờ thì Unicity thì đã trở nên quá thành công rồi. we have big leaders from other companies who fly into Utah. Chúng ta có những cái người thủ lĩnh lớn của những cái công ty khác bay vào sang Utah. They want to come and meet with me. Họ muốn đến để gặp tôi. They always come in Họ luôn đến and they spend the first 30 minutes và họ dành 30 phút đầu tiên telling me how great they are. để nói cho tôi biết họ tuyệt vời đến như thế nào. They bring their computer printouts. Look at this. Họ coi như là mang cái máy tính của họ ra hoặc thậm chí là những cái bản in ra để cho tôi xem. They bring me their photo books with all of their red carpet pictures. Họ đưa cho tôi xem cái quyển album ảnh của họ với toàn những cái ảnh họ đi thảm đỏ. Blah, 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 blah. Để có tiền đi. I always ask one question. Tôi luôn hỏi họ một câu hỏi. I say, wow, Tôi nói, wow, you are really great. anh chị thật sự tuyệt đấy. Why are you coming to talk with me? Thế tại sao lại đến gặp tôi? I'm really curious. Tôi rất tò mò. And they go, Và họ uh, bị tình trạng well, I think that combined with me, Unicity could be even better. Họ bảo tôi nghĩ rằng là kết hợp giữa tôi và Unicity thì Unicity còn sẽ ngày càng trở nên vĩ đại hơn nữa. And I say this, Và tôi nói cái điều này, no doubt, tôi không nghi ngờ điều đó. we would benefit from you joining us Chúng tôi chắc chắn sẽ nhận được lợi ích nếu anh tham gia. if it was long term. Nếu nó là cho đường dài. We only are interested in long-term relationships at Unicity. Chúng tôi chỉ quan tâm đến những mối quan hệ lâu dài ở Unicity mà thôi. This November, Tháng 11 này, I will celebrate my 40th year of marriage. tôi sẽ liên hoan kỷ niệm 40 năm ngày cưới. Wow. 40 years. 40 năm. I believe in long-term relationships. Tôi tin vào những mối quan hệ lâu dài.
Tôi cũng vậy. That's what creates success. Đấy là cái mà tạo ra thành công. With my wife for 40 years, Với vợ tôi 40 năm á, it's been constantly blissful the whole time. thì nó thường xuyên luôn luôn là bình yên cả 40 năm. No, I was joking. Không, anh đùa đấy. Đang trở thành sói ca. It's been like this, Nó cứ như thế này này. just like your marriage, Giống như là mối quan hệ hôn nhân của tất cả các anh chị ạ. just like this. Nó thế này này. Like life, just like this. Nó cũng giống như cuộc sống ấy. Nó cũng thế này. Just like success, like this. Giống như thành công nó cũng như vậy. It's the nature Nó là cái bản chất tự nhiên of anything great của bất cứ cái gì vĩ đại và tuyệt vời. to have ups and downs. Luôn luôn có lên và xuống. But most people have this idea in their heads that it's all going to be up. Thế nhưng mà có những người có cái ý tưởng này trong đầu của họ là nó chỉ có thể đi lên thôi. And then when they get the down, they go, what's up with this? Và khi mà nó xuống ấy, thì họ bảo là thế này là thế nào? Nobody told me that this was down. Ê, sao là thằng chồng mình nó vừa gọi mình là cái gì vậy? Nó xuống. I think I'm going to go change to a new company. Hoặc là tôi nghĩ là tôi đi đổi công ty đây. I'm going to get a new upline. Tôi đi tìm upline khác đây. I'm going to get a new husband. Tôi đi kiếm chồng mới đây. Why? Một cuộc đời mới đây. Guess what? Mọi người đoán được không? The new wife will be about the same as the old wife. Cái cô vợ mới ấy, nó sẽ na ná giống cô vợ cũ mà thôi. The reality of it is, Cái sự thật là to have success long term, you have to go up and down. And maybe it's up and down with a little bit more up than down. rằng là để chúng ta có thành công hoặc có trong một thời gian dài nó sẽ luôn có lên và xuống, và có thể nó sẽ đi lên và nó sẽ có nhiều lên hơn là xuống. And by understanding the long-term commitment, Và khi bằng cái cách mà chúng ta hiểu về cái sự cam kết lâu dài we can focus on just getting better. thì chúng ta sẽ chỉ tập trung vào cái việc trở nên giỏi hơn và tốt hơn. I had a man come to me for a job a few years ago. Tôi có một cái người đàn ông này, họ đến để xin việc tôi một vài năm trước. He had a very fancy resume. Anh ấy có một cái CV resume lý lịch làm việc rất là đẹp. We had an opening for the position that he wanted. Chúng tôi có một cái vị trí còn trống ở một cái chức vụ mà anh ấy muốn có. I was the final interview. Và tôi phỏng vấn anh ở cái vòng cuối cùng. I listened to him tell me how great he was. Và tôi lắng nghe anh ấy nói về bản thân mình tuyệt vời như thế nào. And my heart said, this is not the right guy. Và trái tim của tôi nói rằng cái anh này không đúng rồi, không phải đúng người rồi. I said, thank you very much. Và tôi nói với anh rằng là cảm ơn anh rất nhiều. I don't think that we're a good fit for you. Chúng tôi không nghĩ rằng chúng tôi là một nơi phù hợp đối với anh. He said, what are you talking about? Anh nói là, ông nói gì vậy? I have 20 years experience Tôi có 20 in năm, this job you're hiring. tôi có 20 năm kinh nghiệm để làm cái công việc mà ông đang chuẩn bị thuê tôi. Now, I believe in doing for other people what I would want done for me. Và tôi tin vào cái việc là đối xử với người khác như cách tôi muốn người khác đối xử với mình. So I had to tell him the truth. Thế nên tôi phải nói với anh ấy cái sự thật. And I said, no, Và tôi nói không, I don't think so. tôi không nghĩ như vậy. You don't have 20 years of experience. Anh không có 20 năm kinh nghiệm. He said, yes, I do. Look right here. Anh ấy nói là tôi có, nên đây là nó ghi chép rõ ở đây này.
I said, you can put that away. Và tôi bảo anh có thể bỏ cái CV của anh sang một bên. Because what you really have Bởi vì cái mà anh thực sự có is 1 year of experience, là 1 năm kinh nghiệm. 20 times. Nó lặp đi lặp lại 20 lần. Some people, Một số người they do not learn. họ không học, họ không có học hỏi. Especially when they keep changing relationships. Đặc biệt là khi họ vẫn cứ tiếp tục thay đổi các mối quan hệ của họ. The person who's been in 10 companies Cái người mà đi đến 10 công ty rồi ấy, in 20 years, trong 20 năm, he doesn't have 20 years of experience. anh ta không có 20 năm kinh nghiệm. He has 2 years of experience 10 times. Anh ta chỉ có 2 năm kinh nghiệm, lặp đi lặp lại 10 lần. Because every time things get hard, he quits. Bởi vì mỗi khi mà mọi việc nó trở nên khó khăn ấy, anh ta bỏ cuộc. So all he knows how to do Nên là tất cả những gì anh ta biết làm is be when the sun's shining. đó là khi mà cái bầu trời đầy nắng ấm. As soon as it starts to rain, he doesn't know what to do. Và khi bắt đầu trời mưa ấy, thì anh chả biết làm cái gì với nó cả. So when I say to these people from other companies, Thế nên là khi mà tôi nói cái điều này với những người ở công ty khác, we would love to have you join us, tôi rất là muốn là anh tham gia với chúng tôi. but we're only interested in long-term relationships. Nhưng chúng tôi chỉ quan tâm tới những mối quan hệ dài lâu, No short-term relationships. không có mối quan hệ ngắn hạn, No get rich quick scheme. không có một cái chương trình gọi là giàu nhất nào cả. Kaizen. Phải là Kaizen. Always focused on getting better just because we want to get better. Luôn luôn phải trở nên tốt hơn, giỏi hơn bởi vì chúng ta muốn tốt hơn và giỏi hơn. We know all the good things will come. Chúng ta biết rằng những cái điều tốt đẹp nó sẽ đến. And we like the good things. Và chúng ta thích những cái điều tốt đẹp. It's true. Nó là thật. But we're getting better because we want to get better. Nhưng mà chúng ta giỏi lên và tốt lên bởi vì chúng ta muốn giỏi lên và muốn tốt lên mỗi ngày. When we adjust our minds, we begin to see that getting better just is a goal by itself. Khi mà chúng ta điều chỉnh được cái tư duy của chúng ta thì chúng ta sẽ nhận ra rằng cái việc để giỏi lên mỗi ngày, tốt lên mỗi ngày, bản thân nó đã là một cái mục tiêu rồi. Now, when I invite somebody into the business, Thế nên là khi mà tôi mời ai đó vào trong công việc kinh doanh này and that person says no to me, và cái người đó trả lời không với tôi, what is my responsibility? thì cái trách nhiệm của tôi là gì? Improve yourself. Chị trả lời là để làm cho mình giỏi hơn. Yes, to go to school on the experience and say, what can I do better so I get a better result next time? Right? Và như vậy là chúng ta sẽ đi học ở cái trường gọi là trường kinh nghiệm đó để coi như là trả hỏi bản thân mình là tôi đã có thể làm gì tốt hơn để lần sau tôi có thể làm và có kết quả tốt hơn. If I make a presentation to somebody Nếu mà tôi chia sẻ dự án với một ai đó and they choose not to join, what do I need to do? và họ không chọn để tham gia với tôi thì tôi phải làm gì? Tôi phải làm gì? What? What to do? Are you sure? Tôi không biết làm gì cả. Anh chị có biết là thật sự không ạ? Chị không biết là gì. Bạn chị Yes, cũng nói là because you làm can- bản thân mình giỏi hơn. You can learn from the things that go wrong in your life, right? Đúng không? Bởi vì chúng ta có thể học được từ những cái thứ mà nó When chúng ta you không do thành công something- trong cuộc sống, đúng không? If you do something that doesn't work, Khi mà chúng ta làm một cái điều gì đó không hiệu quả, that's the greatest time to learn. đấy là thời điểm tuyệt nhất để học hỏi. Success is easy. Thành công thì rất là dễ. You can just say high five and all right, got another partner. That's great. Mình có thể là ok, high five, có thêm đối tác mới rồi, biết.
But when it didn't go right, Thế nhưng mà khi mà nó không xảy ra như when mình the mong muốn, person said no to you, khi cái người đó trả lời không với mình, now you can begin to study. đấy là cái thời điểm mình bắt đầu học được cái gì đó. You can say, how could I do this better? Và mình sẽ hỏi bản thân mình là tôi có thể làm cái này tốt hơn như thế nào đây? What did I do Tôi đã làm gì that made this not work? mà khiến cho cái lần này nó không hiệu quả? The people that don't learn, Những cái người không chịu học hỏi, they have the presentation and the person says no. họ có cái người mà họ chia sẻ dự án và có được câu trả lời không, And they say, và họ nói hello, that's me. They say that person's stupid. they say that person is stupid. Yes. Cái người mà không chịu học hỏi mà chia sẻ dự án và nhận được từ không ấy, họ nói rằng ôi cái đứa đấy nó ngu mà. They don't look in the mirror and see what they did wrong. They just blame the other person. Họ không tự soi gương và xem bản thân mình đã làm gì chưa đủ tốt, chưa đúng, mà họ lại đổ lỗi cho cái người kia. The most powerful learning you will ever get Is getting unstable. is getting unstable. Yeah, I think you need to come closer to me. In just a second. The most powerful learning that you will ever get Cái sự học hỏi quyền năng nhất, mạnh mẽ nhất mà chúng ta sẽ có bao giờ mà nhận được will come from your failures sẽ đến từ những cái sự thất bại của mọi người. if you study. Nếu mình nghiên cứu nó và học hỏi từ nó. If you blame other people for your failures, you learn nothing. Nếu mình đổ lỗi cho người khác cho những cái thất bại của mình ấy, thì mình không học được cái điều gì cả. It's so important that you see failure as the stepping stone for your success. Nó vô cùng quan trọng là chúng ta nhìn những cái thất bại của mình nó như là những cái bước bậc thang để mình bước tới cái thành công vậy. When you understand it that way, you won't fear it. Khi mà mình hiểu nó như vậy thì mình sẽ không sợ nó. You won't even feel pain from it. Mình sẽ còn không cảm nhận được cái sự đau đớn từ cái việc bị từ chối. You'll see it for what it is. Mình nhìn nó như là cái bản chất thực của nó vậy. The next step to getting better. Đấy là cái bước tiếp theo để mình bước lên để trở nên tốt hơn và giỏi hơn. Now, one of the things that you are fortunate about is that you have some very skillful leaders. Một cái điều mà mọi người ở đây vô cùng may mắn đó là chúng ta có những cái người thủ lĩnh lãnh đạo vô cùng có kỹ năng rất là tuyệt vời. And you have a CEO Và chúng ta có cái người chủ tịch who has a lot of confidence in Vietnam. có cái người chủ tịch của tập đoàn mà có cái sự tự tin rất lớn vào cái thị trường Việt Nam. For a long time, Trong một quãng thời gian rất là dài rồi, I've been saying this country will be one of our biggest markets worldwide. tôi đã nói cái điều này rằng là Việt Nam sẽ là một cái thị trường lớn nhất, một trong những cái thị trường lớn nhất trong công ty của chúng ta trên toàn cầu. And I'm still saying it. Và đến hôm nay tôi vẫn nói cái điều đó. And I'll still be saying it next year. Và tôi vẫn sẽ nói cái điều đó vào năm sau. We are going to become major successes in Vietnam. Chúng ta sẽ cái thành công cực kỳ lớn tại thị trường Việt Nam. I expect you. Tôi mong chờ các bạn. I expect you Tôi mong chờ các bạn to go out and fail so ra you ngoài can kia. learn how to win. Ra ngoài kia, tôi mong chờ các bạn hãy ra ngoài kia và hãy thất bại đi để các bạn có thể học được bài học để làm thế nào để có thể chiến thắng. Start inviting more people Hãy bắt đầu mời thêm nhiều người so that you can become experts at inviting. để mình có thể trở thành người chuyên gia trong việc mời. Start presenting more people Bắt đầu chia sẻ dự án nhiều hơn so that you can become experts at presenting.
để mình có thể trở thành chuyên gia của việc chia sẻ dự án. Start doing more trainings Bắt đầu đào tạo nhiều hơn so that you can become expert at training. để mình có thể trở thành chuyên gia trong đào tạo. You're already experts at sitting in those chairs. Các bạn đã trở thành những chuyên gia ngồi ở trên những chiếc ghế đấy rồi đấy. You're expert listeners. Các bạn đã là một những gọi là người chuyên gia trong việc lắng nghe rồi. It's time you become expert teachers. Đã đến thời điểm các bạn trở thành một chuyên gia, là một giáo viên dạy lại, người thầy chuyên nghiệp. We need you Chúng tôi cần các bạn to step up. hãy bước lên. We need it. Chúng tôi cần. Some of you, I've seen you for 3 years. Có một số các bạn tôi đã gặp các bạn 3 năm nay rồi. You're hiding with the, I can see you. You can. Anh Tuấn thì đang trốn đằng sau cái điện thoại. Không biết trốn sao đây. Some of you should have been diamonds 2 years ago. Một số các anh chị ở đây đáng lẽ ra đã phải là diamond 2 năm rồi. You have the skill. Chúng ta có kỹ năng. You have the mindset. Các bạn có tư duy. Why not? Tại sao không? You have the will to win, right? Các bạn cũng có cái sự quyết tâm để chiến thắng mà, đúng không ạ? But do you have the will to prepare to win? Nhưng các bạn có cái sự quyết tâm để chuẩn bị sẵn sàng cho chiến thắng hay chưa? That's the question. Đấy là câu hỏi. Are you willing to go out and do the meeting after meeting, the one-on-one after one-on-one after one-on-one? Các bạn có sẵn sàng ra ngoài kia để gặp cứ gặp một liên tục không? Yes. When I was a young distributor, I lived in Utah. I flew all the way to Boston. Khi mà tôi còn là một người nhà phân phối trẻ, tôi sống ở Utah nhưng tôi bay sang tận bờ đông là bên Boston. 2,000 miles to do an in-home presentation. Yeah. Bay 2.000 dặm chỉ để coi như là một cái home meeting tại nhà. Wow. One person came, Một người đến, the homeowner. đó là người chủ nhà. 2.000 cây số. That's pretty bad. Tình trạng đấy là rất tệ đúng không ạ? He was already my distributor downline. Và lại ông ấy còn là cái người đã là downline của tôi rồi. 2,000 miles. 2.000 dặm. Wait. Nobody comes. 2,000 miles back. Cứ ngồi đợi mãi là không ai đến, lại bay 2.000 dặm lại. What do you think I did on the 2,000 mile airplane back? Mọi người nghĩ là tôi đã làm gì trong cái chuyến bay quay trở lại từ Boston về Utah? Study. What did I do wrong? What did I not teach him? I made a list of all the things I didn't do right or didn't do at all because I didn't want that to happen again. Tôi ngồi trên cái máy bay đấy và tôi làm tất cả những cái danh sách là những cái gì tôi đã làm sai, hoặc những cái gì tôi dạy anh ấy chưa tới nơi tôi trốn, hoặc là những cái gì tôi thậm chí còn chưa làm một tí gì, để tôi đảm bảo một điều rằng cái điều này sẽ không xảy ra lần thứ hai nữa. Then I flew 1,200 miles to Kansas City. Và sau đó thì tôi lại bay 12.000 dặm đến thành phố Kansas. The man promised me we would have 50 people at a small hotel room. Cái người đàn ông downline của tôi hứa rằng ông ấy sẽ có 50 người đến dự cái buổi meeting với tôi trong một cái căn phòng ở trong một cái khách sạn. I arrived at the airport. Tôi đến sân bay. I'm looking. Và tôi bắt đầu ngó. I'm looking. Tôi cứ ngó nhìn. I'm looking. Và cứ đợi chờ. He doesn't come and get me. Cậu ấy không đến đón tôi. I get up, payphone. Bắt đầu tôi đi ra bỏ xu vào cái máy điện thoại công cộng. Because this was then before cell phones, okay? Bởi vì cái thời đại đó là nó chưa có điện thoại
di động, mọi người hiểu không ạ? Did you know there was a time before cell phones? Mọi người có biết là nó có cái kỷ nguyên trước khi có điện thoại di động chứ đúng không ạ? There was a time. Nó có thời điểm đã từng không có điện thoại di động đấy. So I'm on the payphone. Thế lúc đó là tôi bắt đầu ra điện thoại công cộng gọi. Ring, ring, ring. Ring, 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 ring. Nhưng mà He doesn't even answer the phone. anh ấy còn chẳng thèm nhấc điện thoại. He quit the business. Didn't tell me. Anh ấy bỏ cái dự án, bỏ công ty mà còn không nói cho tôi biết. Here I am in Kansas City at the airport. Đây là tôi đã có mặt ở sân bay Kansas rồi. I understand. Tôi hiểu. I pull out my notepad and start making my list of the things I did wrong. Tôi lấy sổ của mình ra và bắt đầu làm cái danh sách về những điều tôi đã làm chưa đúng. Whose fault was it? Đấy là lỗi của ai? Me. His fault or my fault? Cái lỗi của cái anh đó hay lỗi của tôi? Me. Yeah. Đúng, lỗi của tôi. He's doing what he's doing, but I was the one who was the problem. Anh ấy làm những cái gì anh ấy làm, nhưng tôi là cái vấn đề. And if I want to get better, I better go to school on that bad experience. Thế nên là nếu tôi muốn trở nên giỏi hơn thì tôi tốt nhất là nên đi học từ cái trải nghiệm tệ hại đó. I flew to Portland, Oregon, Tôi bay đến Portland, Oregon, about 800 miles. khoảng 800 dặm. There was a medical doctor who had invited me to come up, and he was going to fill this room. Có một bác sĩ mời tôi bay sang Portland, Oregon để bảo ông sẽ có một căn phòng đầy người. He picked me up at the airport. Ông ấy đón tôi ở sân bay. Nói cả hồi. I said, thank you for coming. Và tôi đã nói rằng, ôi cảm ơn ông đã giúp tôi. Đã đến. We drive to the hotel. Chúng tôi lái xe đến khách sạn. He takes me to the grand ballroom. Anh ấy đưa tôi vào cái phòng ballroom hội trường lớn nhất Of the Hilton Hotel. của khách sạn Hilton. I'm looking in this room. Hello. I mean, it's so big, it's echoing through the hello. Và khi tôi nói ở trong cái căn phòng đấy, khi tôi nói hello thì nó vang, bầu rội lại để bao nhiêu lần nó quá to. He set up chairs for 500 people. Anh ấy sắp đặt ghế cho 500 người. This is his first meeting. Đây là buổi meeting đầu tiên của anh ấy. I said, Doctor. Tôi nói với ông bác sĩ đó là If we should take some of these chairs out. Tôi bảo có lẽ là mình có thể là bỏ bớt ghế ra nhỉ? Because you know, right? Bởi vì ông biết đúng không? If you have a room for 500 Nếu như ông có một cái phòng để đón 500 người á, and only 50 come, và chỉ có 50 người đến thôi, you have a disaster meeting. ông sẽ có một buổi meeting rất là kinh khủng. Okay? If you have a room for 30 Nhưng mà nếu ông chỉ có cái phòng dành cho 30 người thôi and 50 come, và 50 người đến, you have, whoa, great meeting. thì ông sẽ Right? có một buổi meeting rất tuyệt vời. So, Vì vậy, because I am the leader, bởi vì tôi là một người thủ lĩnh, I said, let's take some of these chairs out. Let's move the moving wall there. Let's make this room smaller. tôi bảo là rồi mình dọn bớt ghế đi, xong rồi đóng bớt các cái phòng lại. The doctor said, what? Người bác sĩ bảo, I said, trust me on this, trust me. người bác sĩ bảo tại sao? Và tôi bảo, ông cứ tin tôi đi, ông cứ tin tôi đi. Because I was afraid like 10 people would come. Bởi vì lúc ấy tôi đang lo là chỉ có 10 người đến. And they would walk into the room and they go, Và họ sẽ đi vào căn phòng và họ sẽ có nghĩ what's
took down the chairs, closed off half the room, made it a lot smaller. Thế nên là chúng tôi bỏ bớt ghế ra, đóng một nửa căn phòng lại và làm cho nó cảm thấy nhỏ hơn. And I went and got on the telephone. Và tôi đi ra gọi điện thoại. And I called and talked to somebody and said, can you believe this? I came all the way to Portland. The guy set up the grand ballroom with 500 chairs. This is going to be a disaster. Và tôi nói trên điện thoại với cả cái người bên đầu kia, có thể tưởng tượng được không, tôi bay đến tận Portland, Oregon với cái người bác sĩ này. I just had this vision in my mind that I was going to be in front of this big room with 10 people and 500 empty chairs. Và tôi bay đến cái nơi này và cái người này, cái ông này, ông ấy cho cả cái phòng hội trường lớn là 500 cái ghế. Thế cái buổi meeting này nó sẽ là một cái gọi là coi như tai nạn lớn. Thế mà tôi chuẩn bị phải đứng nói trước khoảng tầm 10 người, xong bắt đầu còn lại là 500 cái ghế trống. Good evening, good evening, good evening, evening, evening. Chào buổi tối các anh chị, chào tới năm vang ạ. I hang up the phone. Tôi dập máy. I walk into the meeting. Tôi dập máy và đi vào cuộc họp. And it's packed with 600 people. They're bringing the chairs out. They're opening it up. They're filling it. People are lying around the walls. Wow. Họ lúc đấy là cuối cùng khi tôi quay trở lại cái phòng họp và buổi meeting đấy thì có 600 người đến. Cuối cùng họ lại phải lôi ghế trở lại mở căn phòng ra và người thì đứng xếp hàng đây hai bên tường này. Và lúc đấy cái cảm xúc của tôi là và lúc đấy thì tôi cảm thấy là tôi được đi một cái chuyến tàu cảm xúc nó lên xuống. We signed up so many people. We sold so many thousands of dollars of product. It was incredible. Lúc đó bọn tôi đã đăng ký quá nhiều người và bán được hàng ngàn đô tiền sản phẩm. Nó thật sự một trải nghiệm quá là tuyệt vời. After it was all over, I said, Doctor, Và that was sau a great meeting. sau cái buổi hôm đó thì tôi mới gặp lại cái người bác sĩ đó và tôi nói rằng bác sĩ ơi, đây là một buổi meeting tuyệt vời. I said, what did you do? Ông đã làm cái điều gì vậy? He said, I just followed the list you sent me. Tôi chỉ làm theo cái danh sách những gì ông gửi cho tôi thôi. You know the list that I made coming from Boston? Mọi người có nhớ cái danh sách mà tôi làm khi tôi bay ngược trở về Utah từ Boston không ạ? The list I made coming from Kansas City? Cái danh sách mà tôi làm trong cái quá trình tôi bay ngược trở lại từ Kansas để Utah. Learning from your failures Học từ những cái thất bại của mình. creates the opportunity for your successes. Tạo cái cơ hội cho thành công của mình. If I had been flying back from Boston saying, that stupid guy, he really messed me up. Nếu như mà tôi bay từ Boston trở về và tôi nói là để cái thằng trai ngu thế làm mình mất bao nhiêu thời gian. But I spent that whole trip just sucking my thumb. Và cả cái chuyến máy bay quay trở về Utah từ Boston đấy chắc lúc đấy tôi chỉ có bút tay đấy. Complaining, blaming, Phàn nàn, excusing, đổ lỗi, rồi lý do bào chữa. and all the way back from the Kansas City trip, blaming, excusing, saying, oh, that guy is such a quitter. Và nếu như cũng tương tự như vậy ở Kansas, tôi chỉ đổ lỗi, lý do bào chữa và nói rằng cái thằng cha đấy là cái thằng cha bỏ cuộc. If I'd have done that, Nếu mà tôi đã làm như vậy I wouldn't have learned anything. thì tôi chả học được cái gì cả. I wouldn't have had the list Tôi đã không có cái danh sách to send to the doctor in Portland. để gửi cho cái người bác sĩ ở Oregon, Portland. You see, Mọi người thấy không ạ? Yes. our successes come Thành công của chúng ta đến from the learning of our failures. từ cái việc chúng ta học hỏi về những thất bại. So embrace the opportunity to learn.
Thế nên chúng ta hãy ôm ấp chào mừng những cái cơ hội để chúng ta học hỏi. Learn about the products. Học về sản phẩm. Learn about the marketing plan. Học về cái kế hoạch trả thưởng. Practice educating people about the products. Thực tập trong cái việc dạy cho người khác về sản phẩm. The best way to learn how to teach Cái cách tốt nhất để học cách dạy cho người khác is to bring like a 12-year-old. To bring like a 12-year-old person and you make the presentation to a 12-year-old. Đó là chúng ta hãy dạy như là dạy một đứa trẻ 12 tuổi vậy. How many of you have practiced your presentation? Bao nhiêu người trong chúng ta đã thực tập cái phần thuyết trình của mình In front of a mirror. trước gương ạ? Yeah, good. How many of you tape record? Well, you don't have tape recorders anymore. Bao nhiêu người đã ghi âm cái phần chia sẻ dự án của mình ạ? Every presentation I did for years, I had a Sony Walkman right here in my belt. Có rất nhiều, tất cả những cái buổi tôi chia sẻ hay thuyết trình ấy, tôi đều Right here. trước đây là tôi đều có cái máy Sony Walkman là cái máy chạy băng cassette thì nó luôn gắn ở bên người tôi này. With a little microphone tapped to my tie. Với cái mic nó gắn vào cái cà vạt của tôi. People would say, Mọi người nói rằng look at this guy, he's so important, he's taping himself. mọi người sẽ bảo rằng ôi trời, cái thằng cha này nó nghĩ nó quan trọng tới mức nó tự ghi âm bản thân mình. But they didn't know why I was really doing it. Nhưng mà họ không thật sự hiểu vì sao, họ không thực sự biết vì sao tôi lại làm cái điều đó. I was doing it so that I could study myself. Tôi đã làm cái điều đó để tôi có thể nghiên cứu bản thân mình. The only guy that got to listen to those tapes of me was me. Bởi vì tất cả những ai mà có cơ hội được nghe những cái băng đó duy nhất chỉ là có tôi thôi. All the way home, I would be playing that tape. Oh, should have said that. Oh, no. Trên đường về tôi sẽ nghe lại cái băng đó, lúc đấy tôi nghe rồi. Người ta không nên nói câu đấy yêu, ai lại nói như thế? But that's how you get better. Nhưng mà đấy là cái cách để mình trở nên giỏi hơn. Làm thế nào mình có thể giỏi hơn được nếu mình không rèn luyện? These are the true signs of someone who wants to go to the top. Đấy là những cái dấu hiệu thực sự của một cái người mà muốn lên đến đỉnh. That's how it works. I remember. Tôi nhớ. I may have. Vậy You're not a diamond either. Linh vừa nói là bảo thật ra là cười bởi vì thật ra mình không bao giờ dám nghe lại hay thậm chí xem lại phim mình đóng. Và đấy là thầy bảo đấy, bác nói là đấy là lý do vì sao mình chưa phải diamond. It's amazing you're as good as you are, though. And if you listen to yourself, you get better. Bác bảo là nó cũng rất là tuyệt, là đang rất là giỏi rồi, nhưng mà nó còn giỏi hơn nữa nếu mà nghe lại bản thân mình. Now, I remember. Tôi nhớ một chuyện này. I have a friend in Germany. Tôi có một người bạn ở Đức. He's one of our distributors. Anh là một trong những nhà phân phối của tôi, của chúng ta. He's actually from Turkey. Thật ra là anh ấy xuất phát điểm là đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. He's from Turkey. Anh ấy đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. And when he was a young man, nhưng mà khi mà anh còn là một cậu trai trẻ, he really loved playing soccer, football. soccer, football. Anh ấy rất thích chơi đá bóng. And he was pretty good. Và anh rất là giỏi. He practiced and practiced and practiced. Anh ấy tập và tập. And he made the Turkey 16-year-old team. Và anh ấy vào được đội tuyển U16 của Thổ Nhĩ Kỳ. And then he kept practicing and practicing. Và anh vẫn tiếp tục rèn luyện và tập. And he made the Turkey national under 18 team.
Và anh ấy đạt được vào đội tuyển quốc gia U18. And he was invited with his team Và anh được cùng với đội tuyển của mình được mời to go to Munich sang Munich, Munchen, and to play an exhibition match with Bayern Munich. và được chơi trong một cái trận đấu giao hữu với đội tuyển Bayern Munich. And of course, Bayern Munich crushed them. Và dĩ nhiên là Bayern Munich thì nghiền nát họ rồi. But the coach of the Bayern Munich team came into the locker room of the Turkey team. Nhưng mà cái người huấn luyện viên của đội tuyển Bayern Munich thì đi vào phòng thay đồ của đội tuyển Thổ Nhĩ Kỳ. And he walked over and sat down next to my friend. Và anh ấy đến và ngồi cạnh cái người bạn của tôi. And he said, Và người huấn luyện viên nói rằng, "You have real potential. này, cậu có tiềm năng thật sự đấy. I can see that you have paid the price to be great." Tôi đã có thể nhìn thấy được là cậu đã trả cái giá để có thể trở thành giỏi đấy. And he offered him Và cái người huấn luyện viên đó đã chia sẻ cái lời mời a spot on the Bayern Munich development team. ở một cái vị trí ở trong đội tuyển phát triển của đội Bayern Munich. I said to him as he was telling me this, Tôi nói thế này với người bạn của tôi khi mà anh kể lại câu chuyện này với tôi. "Wow, that's an incredible thing. Wow, điều này thật là tuyệt vời. What did you do?" Thế cậu đã làm gì vậy? He said, "I did what I always did. Và cậu trả lời rằng tôi đã làm cái điều tôi vẫn luôn làm. When it rained, Khi nó mưa, I practiced. tôi tập. All my friends would go home when Tất it rained. cả bạn của tôi tất cả bạn của tôi khi trời mưa thì đều đi về nhà, nhưng tôi vẫn tiếp tục tập. But I stayed out and practiced by myself. Nhưng mà tôi thì vẫn ở ngoài sân để tự tập. When it snowed and my friends went home, Khi mà tuyết rơi và bạn của tôi đi về, I stayed and I practiced. và tôi vẫn ở lại và tôi tập. Can you imagine a 12-year-old boy, a 13-year-old boy, a 14-year-old boy, his friends all leave to go do something else, but he stays on the field to practice. Mọi người có thể tưởng tượng không ạ? Là một cậu bé 12, 13, 14 tuổi mà khi bạn của mình đã về hết rồi bởi vì trời mưa rồi tuyết rơi nhưng mà vẫn ở lại để tập. But when the opportunity came, Nhưng mà khi mà cái cơ hội đến, all his friends were home, tất cả các bạn của cậu ấy đang ở nhà. and he was the one playing for Bayern Munich. Thì cậu ấy là cái người chơi cho Bayern Munich. Cậu được chọn là chơi cho Bayern Munich. When you want to be great, Khi chúng ta muốn trở thành tốt và vĩ đại, you've got to be willing to practice when other people play. thì chúng ta phải sẵn sàng rèn luyện bản thân mình khi người khác đang rong chơi. You've got to be willing to study even when the sun doesn't shine. Mình phải sẵn sàng học hỏi kể cả khi ánh nắng không còn chiếu nữa. You've got to be prepared to do what most people will not do. Mình phải sẵn sàng để làm cái điều mà đa số mọi người sẽ không làm. But if you do these things, someday you'll be in a position to do things that most people will never do. Nhưng nếu mình sẵn sàng làm những cái điều đó thì đến một ngày mình sẽ được làm cái điều mà đa số mọi người sẽ không được làm. This is your opportunity Đây là cơ hội của mọi người. to play, practice, work, learn from every possible experience, so when opportunity sits down next to you, you'll be able to say, "I'm ready." Chúng ta phải sẵn sàng để chơi cái trận đó, xong rồi rèn luyện, xong rồi nghiên cứu học hỏi lại và nâng cao bản thân mình hơn, để khi mà cơ hội đến ngồi cạnh mình thì mình có thể trả lời một câu là tôi đã sẵn sàng để đón nhận. Now, my friends, Các bạn của tôi,
Here in just a couple of months, Chỉ trong một vài tháng tới, we're going to have the global convention in Singapore. chúng ta sẽ có hội nghị toàn cầu ở Singapore. It's going to be really big. Nó sẽ rất là lớn. People, leaders from all over the world are coming. Những cái người thủ lĩnh ở khắp nơi trên thế giới sẽ bay về Singapore. We are going to be introducing many new products. Chúng ta sẽ giới thiệu rất nhiều sản phẩm mới. We have some of the top scientists in the world who will be speaking on products. Chúng ta sẽ có một vài những cái nhà khoa học hàng đầu thế giới sẽ lên để nói chia sẻ với chúng ta về sản phẩm. And I mean top in the world scientists. Và tôi đang muốn nhấn mạnh rằng là nhà khoa học hàng đầu trên thế giới. We could launch a new company Chúng ta có thể cho ra mắt một công ty mới, cho ra đời một công ty mới. with about 9 of these different products. Chúng ta thậm chí có thể làm được điều đó với chỉ 9 sản phẩm mới này. These products represent over 150 billion new market dollars. Cái 9 sản phẩm mới này nó đại diện cho một cái thị trường là trị giá 150 tỷ đô la. Wow. It is a big. Nó thật sự rất lớn. I can tell you, if you're not in Singapore, Tôi có thể nói với các bạn rằng nếu các bạn lúc đó không ở Singapore, you are going to miss out really big time. thì các bạn chắc chắn sẽ lỡ một cái cơ hội rất là lớn. If you come to Singapore by yourself, Nếu các bạn tự đi Singapore một mình á, you are going to be angry with yourself thì các bạn cũng sẽ rất là giận bản thân mình. because you're going to say, I wish I had brought some people with me. Bởi vì bạn sẽ nói rằng tôi ước gì tôi đã đưa một vài người đi cùng với mình. Everyone you bring with you to Singapore will shave at least 2 years off of their timeline for success. Tất cả những ai sẽ đi đến Singapore sẽ ít nhất là bỏ đi được 2 năm trong cái lộ trình để đến với thành công của họ. Rút ngắn lại được 2 năm. You have a 2-hour flight to Singapore, Các bạn bay khoảng 2 tiếng là đến Singapore. a 1-hour time zone difference. Chỉ cách nhau, khác nhau 1 tiếng về giờ GMT thôi. Lệch múi giờ. Costs like $200. Nó tốn khoảng 200 đô. We have people coming to Singapore who will travel for 25 hours to get there on airplanes. Chúng ta sẽ có những cái người bay 25 tiếng trên máy bay thì mới đến được Singapore. Because they know how big a deal this is. Bởi vì họ biết cái này nó sẽ lớn tới mức như thế nào. I hope Tôi hy vọng rằng that Vietnam has a very strong attendance at this global convention. rằng Việt Nam sẽ có số lượng tham gia vào cái hội nghị toàn cầu này rất là mạnh. Now here is the problem. Đây là cái vấn đề đây. Ở đây chúng ta có vấn đề. We have reserved the largest room in Singapore. Chúng ta đã giữ phòng lớn nhất có thể ở Singapore. But it's not very big. Nhưng mà thật sự là nó không lớn lắm. Only seats about 25 to 30,000. Có thể chứa chỉ khoảng từ 25 tới 30.000 người mà thôi. So please don't wait till the last minute or you probably will not get in. Vậy nên đừng đợi đến phút cuối cùng, vì có thể như vậy thì chúng ta sẽ còn không vào được đâu. Make your reservations, get your ticket, Đặt chỗ, confirm your place. hãy đặt chỗ và lấy vé và hãy đảm bảo rằng mình có một chỗ ở trong đó. During these 2 days, Trong 2 ngày này ở bên Sinh, your belief is going to skyrocket. cái niềm tin của mọi người nó sẽ phi lên không trung luôn. Your confidence in the products and the company is going to blow right through the ceiling.
Cái niềm tin và cái niềm tự tin của mọi người về cái sản phẩm cũng như công ty nó cũng phi lên không trung luôn. And you're going to see recognition like you've never seen it before. Và các bạn sẽ nhìn những phần vinh danh ấy, nó sẽ không như bất cứ cái lần nào các bạn đã nhìn thấy trước đây. Wow. You know, there's a brand new rank, Mọi người biết là nó có cái rank mới đúng không ạ? Global Ambassador. Gọi là Global Ambassador. And I know there's two people that are fighting very hard to get there. Và tôi biết có 2 người đang chiến đấu rất là kinh khủng để có thể đạt được vị trí đó. We'll see. Chúng ta hãy cùng xem nhé. But it's very exciting. Nó rất là hưng phấn đấy ạ. I know Mr. Park. Tôi biết là ông Park, He doesn't even have time to call me. ông còn chả có thời gian mà gọi điện cho tôi. He's too busy driving the business because he wants that global ambassador. Ông ấy quá bận để có thể coi như là gọi tôi, vì ông quá bận để thúc đẩy cái doanh nghiệp của mình để có thể đạt được Global Ambassador. No matter who you are, no matter where you are in the business, Không quan trọng chúng ta đang ở đâu trong công việc kinh doanh này. if you bring people to this convention, Nếu chúng ta đưa người đến cái hội nghị này, you're going to leapfrog up the rank ladder. chúng ta sẽ có bước nhảy vọt ở các cái bậc thang của vị trí. These only come every couple of years. Nó chỉ đến một lần trong vài năm thôi. If you miss it, Nếu mình lỡ nó it'll be a long time before the next one. thì nó sẽ phải mất rất nhiều thời gian nữa để đến cái kỳ tiếp theo. So save your money, qualify, do whatever it takes to be in Singapore. Thế nên hãy tiết kiệm tiền, hãy đạt được cái tiêu chuẩn, hãy làm bằng mọi cách để cho phép bản thân mình có mặt tại Singapore. All right. Được không ạ? So I know you have the will to win, Tôi biết là mọi người có cái sự quyết tâm để chiến thắng, right? đúng không ạ? Everybody has the will to win. Tất cả mọi người đều có sự quyết tâm để chiến thắng. But do you have the will to make a reservation? Mọi người có sự quyết tâm để giữ chỗ không ạ? Do you have the will to buy your ticket now? Mọi người có sự quyết tâm để mua cái vé cho mình luôn chưa ạ? Because I hear that Vietnamese people change their minds a lot. Bởi vì tôi có một người bạn chia sẻ rằng là người Việt Nam thay đổi quyết định lắm. Blah, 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 blah. All right, my friends, it has been great to be with you. Cô nói I want you to know that I did this kind of training for you because I want you to know what's in my heart. Ok, những người bạn của tôi chúng ta đã có khoảng thời gian tuyệt vời với nhau. Tôi làm cái buổi huấn luyện này để các bạn biết được trong trái tim tôi nó có cái điều gì. I want you to know who I am. Tôi muốn các bạn biết tôi là ai. I'm going to be here next year and the year after that and the year after that. I love this company. Tôi sẽ còn ở đây năm nay, năm sau và những năm sau nữa. Tôi yêu cái công ty này. I'm never giving it up. Tôi sẽ không bao giờ bỏ rơi nó. I'm going to be here to watch your success. Tôi sẽ tiếp tục ở đây để chứng kiến cái sự thành công của các anh chị. You can trust that with me. Mọi người có thể tin tưởng tôi về cái điều đó. Because Bởi vì tonight I'm going to pull out my little book on the airplane. ngày hôm nay tôi sẽ lại mở cái cuốn sổ tay của mình ra trên đường máy bay về Singapore. And I'm going to ask myself those 13 questions. Và tôi sẽ tự hỏi bản thân mình 13 câu hỏi đó. Because I want to get better. Bởi vì tôi muốn trở nên tốt hơn và giỏi hơn. And I want you to get better too. Và tôi cũng muốn mọi người trở nên tốt hơn và giỏi hơn. And together, Cùng nhau, we'll change chúng ta sẽ thay đổi the world for better. thế giới này trở nên tốt hơn. God bless you.